Bồ Tát hãy buông bỏ quân kiến khắp tâm niệm hợp cầu sanh được lạc. Hãy buông bỏ quân kiến khắp tâm niệm hợp cầu sanh được lạc. Hãy buông bỏ quân kiến nhất tâm niệm hợp cầu sanh được lạc. Hãy Bồ Tát sau kiến thị nhà sanh niệm. Hãy buông bỏ quân kiến nhất tâm niệm hợp cầu sanh được lạc. Hãy buông bỏ quân kiến nhất tâm niệm hợp cầu sanh được lạc. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật.
Hãy buông bỏ muôn niên nhất tâm niệm hợp cầu sanh cực lạc. Hãy buông bỏ muôn niên nhất tâm niệm hợp cầu sanh cực lạc. Hãy buông bỏ muôn niên nhất tâm niệm hợp cầu sanh cực lạc. Hỡi Bồ Tát sơ phát tâm nguyện tỳ nhà phát danh xuân niệm. Hỡi Bồ Tát sơ phát tâm nguyện tỳ nhà phát danh xuân niệm. Bồ Tát dốc lời bỏ báo thân giả đạo này để đi lấy một báo thân khác tốt đẹp hơn. Hãy buông bỏ muôn niên nhất tâm niệm hợp cầu sanh cực lạc. Hãy buông bỏ muôn niên nhất tâm niệm hợp cầu sanh cực lạc.
Bởi Bồ Tát do phát tâm nguyện tiền nhà pháp danh sơn đẹp, Bồ Tát sắp rời bỏ máu lưng trả lòng để đi ấy bậc máu lưng khác tốt đẹp hơn. Hãy buông bỏ quân tiên nhất tân niệm Phật cầu sanh được lạc. Hãy buông bỏ quân tiên nhất tân niệm Phật cầu sanh được lạc. Hãy buông bỏ quân tiên nhất tân niệm Phật cầu sanh được lạc. A Di Đà Phật. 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 A Di
Bồ Tát sơ pháp tâm nguyện thị nhà phát danh sân niệm, hỡi Bồ Tát sơ pháp tâm nguyện thị nhà phát danh sân niệm, hãy buông bỏ muôn thiên nhất tâm nghiệp hợp cầu sanh cực lạc, hãy buông bỏ muôn thiên nhất tâm nghiệp hợp cầu sanh cực lạc, hãy buông bỏ muôn thiên nhất tâm nghiệp hợp cầu sanh cực lạc. A Di Đà Phật. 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 Khởi cho các thân nguyện trì ngà pháp danh sơ niệm. Đây là giây phút quan trọng nhất đời người. Bồ Tát hãy buông bỏ muôn duyên nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Bồ Tát hãy buông bỏ muôn duyên nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Cầu xin Đức Phật A Di Đà cho con tên là nguyện trì ngà pháp danh sơ niệm được về ngay Tây Phương cực lạc. Cầu xin Đức Phật A Di Đà cho con tên là nguyện trì ngà pháp danh sơ niệm được về ngay Tây Phương cực lạc. A Di Đà Phật. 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 Bồ Tát hãy buông bỏ muôn duyên nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Hãy buông bỏ muôn duyên nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Bồ Tát hãy buông bỏ muôn duyên nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Cầu xin Đức Phật A Di Đà đại từ đại bi dùng Phật lực gia trì thiết nhận cho Bồ Tát được về Tây Phương cực lạc, mà lìa khổ được vui bệnh viện thoát khỏi luân hồi, để tu tập thành Phật phù hộ độ trì cho chồng con cháu, cùng thân bằng viết thuộc pháp giới chúng sanh đều chọn thành Phật đạo.
Trong giờ phút này Bồ Tát gặp rất nhiều cảnh giới hiện ra như ông bà cha mẹ, thân bằng viễn tục nhiều đời nhiều kiếp đến đón đưa. Tuyệt đối Bồ Tát không được đi theo họ vì họ hiện ra để dẫn dắt thần hồn của Bồ Tát đi vào ác đạo. Trong giờ phút này Bồ Tát chỉ được đi theo Đức Phật A Di Đà, vì Ngài là Quan Trung Cực Tôn Phật Trung Chi Vương, là vua của 10 phương 3 đời chư Phật. Ngài mới có đủ quyền lực tiếp dẫn Bồ Tát về Tây Phương Cực Lạc. Bồ Tát hãy buông bỏ ngôn duyên, nhất tâm niệm Phật cầu sanh Cực Lạc. Hãy buông bỏ ngôn duyên, nhất tâm niệm Phật cầu sanh Cực Lạc. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà. Bồ Tát hãy buông bỏ ngôn duyên, nhất tâm niệm Phật cầu sanh Cực Lạc. Hãy buông bỏ ngôn duyên, nhất tâm niệm Phật cầu sanh Cực Lạc. Cầu xin Đức Phật A Di Đà đại từ đại bi, dùng Phật lực gia trì tiếp dẫn cho Bồ Tát sơ bát tâm nghìn thì ngà pháp danh sơ ngọc được về ngay Tây Phương Cực Lạc, mà lìa khổ được vui bình điền thoát khỏi luân hồi. Bồ Tát hãy buông bỏ ngôn duyên, nhất tâm niệm Phật cầu sanh Cực Lạc. Cầu xin Đức Phật A Di Đà cho con tên là Nghiện Thì Ngà pháp danh sơ ngọc được về Tây Phương Cực Lạc. Cầu xin Đức Phật A Di Đà đại từ đại bi, dùng Phật lực gia trì tiếp dẫn cho Bồ Tát sơ bát tâm Nghiện Thì Ngà pháp danh sơ ngọc được về Tây Phương Cực Lạc, mà lìa khổ được vui bình điền thoát khỏi luân hồi. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật,
Hãy Bồ Tát sơ phát tâm nguyện tịnh nhà phát sanh sơ thiện. Hãy buông bỏ muôn phiền nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Hãy buông bỏ muôn phiền nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Hãy buông bỏ muôn phiền nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Hỡi hương linh Bồ Tát Sơ Phát Tâm Nguyện Trì Ngà Pháp Sanh Sân Niệm. Hỡi hương linh Bồ Tát Sơ Phát Tâm Nguyện Trì Ngà Pháp Sanh Sân Niệm. Hỡi hương linh Bồ Tát Sơ Phát Tâm Nguyện Trì Ngà Pháp Sanh Sân Niệm. Hương linh vừa đời bỏ báo thân giả đạo này để đi lấy một báo thân khác tốt đẹp hơn. Hãy buông bỏ quân tiên nhất tâm niệm hợp cầu sanh cực lạc. Hãy buông bỏ quân tiên nhất tâm niệm hợp cầu sanh cực lạc. Cầu xin Đức Phật A Di Đà Đại Từ Đại Bi dùng Phật lập gia trì tiếp dẫn về Tây Phương cực lạc, lìa khổ được vui vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, để tu tập thành Phật, phù hộ độ trì cho chồng con cháu cùng thân bằng quyến thuộc, các giới chúng sanh đều trở thành Phật đạo. Bây giờ hương linh tiếp tục cùng với đạo tràng xưng niệm thánh hiệu vạn đức hồng danh A Di Đà Phật. A Di Đà